Chuyến hành trình khắc nghiệt nhất mà Linh đã trải qua trong 30 ngày khám phá Ấn Độ. Những khoảnh khắc mà đến giờ Linh vẫn còn ám ảnh, nhưng kỳ lạ thay, mọi thứ như một giấc mơ. Ladakh là vùng đất cao nhất của bang Jammu và Kashmir ở phía bắc Ấn Độ. Một vẻ đẹp hoang sơ thần bí nằm trên dãy Himalaya ngoạn mục và hầu hết địa hình đều cao trên 3.000 mét. Với địa hình phức tạp, hoang mạc bao phủ bởi đất cát và đá vụn, khí hậu và môi trường ở đây rất khắc nghiệt nên nơi này được xem như mảnh đất mặt trăng. Ladakh còn được mệnh danh là vùng đất tiểu Tây Tạng của Ấn Độ bởi văn hóa, lịch sử và con người ở đây khác biệt gần như hoàn toàn với những nơi khác của xứ sở Kari. Họ chủ yếu theo Phật giáo và có mối liên quan chặt chẽ với người Tây Tạng Trung Quốc. Và thị trấn Leh là thủ phủ của Ladakh, cao 3.524m, cũng là điểm dừng chân đầu tiên cho chuyến hành trình khám phá vùng đất này. Mình có thể đến Leh bằng cả đường hàng không và đường bộ. Leh được nối với Srinagar nhờ quốc lộ 1 và với Manali qua tuyến đường Leh Manali. Có ai ngờ được vùng đất thanh tịnh này lại thuộc vùng chiến sự căng thẳng giữa ba nước Ấn Độ, Pakistan và Trung Quốc cơ chứ. Dù vậy thì vẻ đẹp thiên nhiên và văn hóa nơi đây đã chinh phục những kẻ si tình với khát khao viết tiếp hành trình khám phá thế giới của mình, và trong đó có Linh. Hành trình đưa chiếc áo dài đi khắp thế giới cùng Let's Go. Bay từ thủ đô New Delhi của Ấn Độ đến lên Leh Ladakh chỉ hơn 1 tiếng, và thời điểm lên đi thì đường bộ đã bị cấm do ảnh hưởng của băng tuyết nên chỉ có một đường duy nhất là đường bay thôi. Xa xa mờ mờ kia có phải những rặng núi tuyết không mọi người? Và Linh như vỡ òa khi nhìn qua ô cửa sổ máy bay, những ngọn núi tuyết dần hiện ra rõ ràng đến mức không thể tin vào mắt mình luôn. Trong mơ Linh cũng không nghĩ là có ngày mình chạm đến được dãy núi Himalaya huyền thoại mọi người ạ. Những ngọn núi tuyết bao phủ trắng xóa hiện ra, lúc này trong đầu Linh đang mơ hồ về nơi mình sắp đến sẽ như thế nào, sao toàn tuyết và núi trống trơ trọi thế này. Nhưng rồi những con đường, những bản làng xen kẽ giữa các thung lũng núi đã lộ ra, sự sống xuất hiện rồi mọi người. Ê mày, sao làm blue mờ camera của bà hả? Thật may mắn là số ghế Linh ngồi ngay cửa sổ bên tay phải của máy bay luôn, nên nhìn được rõ những khung cảnh hùng vĩ này. Hoặc lúc check-in mọi người có thể xin để ngồi sát cửa máy bay bên tay phải thì càng tốt ha. Sân bay Leh Ladakh thuộc khu chiến sự nên việc quay phim chụp hình là không được phép nha. Bước xuống sân bay Linh hết hồn luôn, cái từ lạnh thấu xương không dùng cho nơi này mà phải gọi là lạnh xuyên tới từng tế bào hồng cầu tiểu cầu nha mọi người. Nên Linh khuyến cáo mọi người để cảm nhận trọn vẹn vẻ đẹp của Leh Ladakh trong clip này, mọi người nên chui vào tầng đông tủ lạnh để mọi cảm xúc đạt đỉnh cao nha. Linh bắt taxi để về khách sạn Mona Palace, cách sân bay khoảng 4 km. Giá đặt là 500 trên Traveloka ha. Và cái tiền taxi ở đây đắt nghí luôn mọi người, và không có loại phương tiện nào khác. Đây là chiếc view từ cửa sổ khách sạn nhìn ra bị đốn tim và mê sảng luôn mọi người. Và bây giờ hãy nghỉ ngơi và khám phá Leh Ladakh. Hành trình đưa chiếc áo dài đi khắp thế giới cùng Let's Go. Và hiện tại Linh đang ở Leh Ladakh, vùng núi cao thuộc dãy núi Himalaya. Và nhiệt độ bây giờ là âm 1 độ C, rất lạnh luôn mọi người. Linh lựa chọn thời điểm tháng 4 là cái thời điểm mà bắt đầu du lịch trở lại của Leh Ladakh, cho nên là mọi thứ bắt đầu chuyển giao và còn rất là lạnh. Và Linh đang ở Leh Market, I love Leh. Và không khí ở đây và khung cảnh ở đây đẹp và không thể tả được luôn mọi người. Hãy cùng Linh khám phá Leh Ladakh nha mọi người. Khu chợ Leh Market là nơi người dân tập trung buôn bán, tụ hội với rất nhiều các mặt hàng, đặc biệt là các loại đồ thủ công mỹ nghệ, sản phẩm handmade độc đáo và đồ ấm thì vô kể luôn nha. Kiến trúc ở đây thì đặc trưng với những dải cờ màu sắc của Phật giáo Tây Tạng được treo kín lối vào. Phía xa xa những rặng núi tuyết hiện ra, khung cảnh đẹp không thể tả luôn mọi người. Những lưu ý quan trọng khi lên vùng tiểu Tây Tạng Leh Ladakh. Đầu tiên là thời tiết ở Ladakh rất khắc nghiệt nên nếu đi xa thời điểm sẽ càng vật vã hơn. Mùa đông thì từ tháng 11 đến tháng 3 không nên đi, rất lạnh nha. Nhưng tháng 4 lên đến thì vẫn âm độ lạnh chịu không nổi, cho nên tốt nhất là mọi người đi khoảng tháng 6 là đẹp. Và điều thứ hai rất quan trọng là mọi người phải uống thuốc chống độ cao trước khi bay lên Ladakh. Lên bay từ New Delhi nên uống 1 viên ở sân bay. Nếu không chứng say độ cao AMS có thể gây khó thở, đau đầu dữ dội, buồn nôn. Có khi phải nhập viện luôn đấy, không giỡn được đâu nha mọi người. Linh đang ở trong khu chợ Leh Ladakh ha. Và đây là cái con đường để dẫn đến cung điện Leh ở trên núi cao. Và phía sau này có một cái bảo tháp với rất nhiều cái chuông mình có thể
xoay cái chuông này để cầu nguyện nha mọi người. Đây, như thế này. Đó. Bên này có một quán cà phê yêu cực kỳ luôn ha. Cửa gỗ và cái này được đắp bằng bùn với đá nè. Cái chỗ này là Lala cà phê. Linh rất yêu những con hẻm nhỏ ở Lê La Đát. Cái kiến trúc ở Lê La Đát thật khác biệt đúng không mọi người? Đây là vùng đất tiểu Tây Tạng ở phía bắc của Ấn Độ. Thời tiết bây giờ đang rất lạnh luôn. Và tường hay cổng rào ở đây sẽ được làm bằng cách xếp những cái tảng đá này với nhau và được kết nối bằng bùn hoặc đất ha. Linh rất yêu cái cảm giác được len lỏi vào từng góc nhỏ. Đặc biệt là ở Lê La Đát ha. Mọi ngóc ngách ở đây quá tuyệt diệu luôn mọi người. Chỉ có việc mình len lỏi và đi bộ như thế này thì mình mới cảm nhận rõ được từng chi tiết ở đây ha. Mọi người hãy nhìn khung cảnh tuyệt diệu của La Đát nè. Để tựa như một bức tranh luôn. Đây là một khoảng không gian ở Lê La Đát ha. Phía xa kia là mọi người có nhìn thấy ngọn núi, những ngọn núi tuyết không? Trời, như đang ở trên thiên đường mọi người. Không thể nào diễn tả được cái vẻ đẹp của nơi đây. Dù thời tiết rất là khắc nghiệt vào cái thời điểm mà hiện tại Linh đi, nhưng mà rất là xứng đáng luôn. Mới chỉ có một buổi sáng để có thể dạo vòng quanh lát, nhưng mà Linh đã gọi là không thể thở được với khung cảnh ở nơi đây rồi mọi người. Và cái kiến trúc ở nơi đây nó rất là đặc biệt và nó phù hợp với cái khu hoang mạc như thế này. Và hãy cùng tận hưởng tiếp Lê La Đát ha mọi người. Mọi người biết không, chó ở đây nhiều kinh khủng mà lớp lông của nó dày cộm, nhìn bụ bẫm ghê. Ban ngày thì nó hiền khô queo mà sao đem về tụi nó kiểu như trổ bản hoang dã. Linh đã có một cuộc chiến sợ thót tim với tụi nó khi đi siêu thị mang đồ ăn về trên tay, và nguyên một bầy kéo đến xung quanh, sợ khóc thét luôn má ơi. Còn cô bé này thì yêu cực kỳ, đi cùng với Linh cả một đoạn đường dài như kiểu tôi người bản địa sẽ dẫn cô đi nha. Go together. Go. No. Và Lê La Đát là vùng cao trên 3.000 mét. Cho nên là trước khi mà bay đến Lết thì Linh đã phải uống một viên thuốc chống say độ cao. Và lên đây thì mọi người không phải ở thị trấn Lết 2 ngày, khoảng 2 ngày để mình có thể thích ứng với lại độ cao ở đây ha. Có một vài bạn không có uống thuốc trước khi mà lên đây và đã phải nhập viện rồi, cho nên đây là một lưu ý. Bình thường leo như thế này không có nhầm nhò gì hết, nhưng mà ở trên cái độ cao quá lớn như vậy là rất dễ bị mệt ha, và mọi người phải vận động nhẹ thôi. Và mình nhớ phải uống nước cũng như là ăn uống đầy đủ. Mệt muốn xỉu mà cảnh đẹp muốn đá thở luôn. Và đến Lê La Đát thì mọi người có thể chọn khu vực gần Lê Market để có thể dễ dàng đi thăm thú, mua sắm và ăn uống ha. Ban ngày thì ở đây rất là nhộn nhịp, còn buổi tối thì vắng tanh không một ai luôn. Trời quá lạnh, với lại chưa vào cái thời điểm đông đúc của khách du lịch đó. Ở Lê Market thì có rất nhiều những cửa hàng kiến trúc rất là đẹp ha. Và ở đây các cái sản phẩm quần áo họa tiết này, quần áo họa tiết rồi các
những vật phẩm này, liên quan tới Buddha, Tây Tạng hay các trang sức, phụ kiện rất là nhiều. Đồ ấm cũng có, cũng đầy ở chợ luôn, cho nên bạn nào mà lên đây mà không có đầy đủ trang phục ấm cho mình thì có thể ghé chợ để mà mua sắm. Linh thuê khách sạn ở gần đây, chỉ cách vài trăm mét thôi, cho nên đi bộ ra rất là dễ, và mình đi lòng vòng Leh Ladakh cũng rất là hợp lý nữa. Cái khung cảnh ở chợ nó rất là hay, nó rất là lạ. Và bây giờ mình sẽ đi ăn trưa, sau đó tiếp tục khám phá Leh Ladakh ha. Lên đang ở trong một quán ăn nhỏ xinh ở Leh Market, và mọi thứ ở đây dễ thương xíu luôn mọi người. Quán từ năm 1989 ha. Linh đã gọi cho mình món dosa vegetable. Chỉ có ở đây chỉ có 4 bàn thôi nhưng mà đông khách lắm, và mọi người phải gọi là phải đợi mới có bàn ha, và Linh cũng phải đợi 5 phút mới có bàn để vào ăn. Không khí ở trong này yêu lắm mọi người, nếu đến đây thì có thể ghé. Cái tên quán quên mất tiêu rồi. Món bánh dosa vegetable của Linh ha, phần bánh rất to luôn, phần bột và bên trong có nhìn nè mọi người, bên trong nào là nấm nè, cà chua, cheese, potato, wow, so delicious. Phần bánh mỏng và giòn luôn. Cái ba là nhân chấm ớt, cà ri dừa. Coconut chutney. Coconut. Chutney, tomato and red chili. Tomato. So tomato and red chili. That is sambar. Curry. South Indian curry. Vị rất là vừa phải, không có bị mặn như những cái món ở đó của mình ăn ha. Nguy hiểm. Bên trong có đậu Hà Lan nữa nè, ngon quá à. Còn đây là phần bánh của bạn Linh ha. Có potato bên trong, rau, bơ hạt. Bên này là có một cái phần với đậu gà, súp và hành. Ok. Linh đang ở một tiệm trái cây ở Leh Ladakh ha, và trong này có rất nhiều loại trái cây, rau củ quả là đều có hết trong này luôn. Và ở Leh Ladakh thì trái cây đồ rau củ quả không có hề rẻ đâu. Ở những vùng khác thì thực phẩm trái cây rất rẻ. Như chuối là Linh mua chỉ có một ký là như 40 ruby, 40 là có mười mấy nghìn đồng một ký. Nhưng ở đây là 150 ruby là 45 nghìn. Đúng rồi, 45 nghìn. Và cái hàng trái cây ở đây họ sắp xếp rất là trật tự ngăn nắp, và nó cũng rất là đẹp nha. Nó từ thấp lên cao, xếp từng tầng như vậy. Hay ha. Dưa gan, dưa lưới, đu đủ, nấm. Trời ơi, xếp tốt cao tốt ở trên này luôn nè. Đủ các loại hết ha. Thế nghĩ là rau củ quả hay trái cây thì ở Leh Ladakh không có trồng ở đây lá không các trái cây phải nhập từ vùng khác ở Ấn Độ nên cho nên giá rất là cao. Ở đây là một vùng núi cao nữa, được địa hình rất là khó khăn để mà có thể di chuyển hàng hóa như thực phẩm lên đây, cho nên cái mức giá này là hợp lý thôi. Su hào, bắp cải, cà tím. Bên này là cái hàng rau củ quả này. Su hào, hành tây, đậu, cà tím, ớt chuông, cà rốt. Mọi người
Mọi người nhìn ở đây, người ta sắp xếp và trái cây rau củ quả một cách rất là hệ thống và khoa học luôn, rất là đẹp mắt. Nữa mà mình nhìn có thể nhìn thấy hết tất cả các mặt hàng này. Rất là đẹp nữa. Cái tiệm này nằm trong một con hẻm ở chợ khu Lê Market. Đây, con hẻm rất đông người đi qua lại và mọi người mua rất là nhiều. Và ở Lê Đát thì Linh thấy đàn ông rất nhiều luôn, phụ nữ Linh thấy, lâu lâu mới thấy một vài chị, và các hàng quán thì chỉ có đàn ông bán thôi, còn phụ nữ thì sẽ ở nhà chăm sóc con, lo cho gia đình ha. Cái tiệm đấy tên là Wholesome Vegetable Shop Lê La Đát. Trời ơi, ở lên trên Lê La Đát này thì bữa giờ tìm trái cây chưa có mua được trái cây, bây giờ mới có một chút trái cây. Bây giờ khí hậu và cái thời tiết ở Lê La Đát đang là 2 độ C, nhưng mà nắng chói chang luôn, thích lắm mọi người. Khí hậu ngày hôm nay rất là đẹp, đỡ lạnh hơn những ngày trước rất nhiều, và thích nhất là được đi ở dưới nắng này, vừa ấm mà vừa trong lành nữa. Và ở Lê La Đát thì ở độ cao là 3.600m, nhưng mà ở những cái vùng khác như là Bangkok, Nubra Lake thì độ cao nó sẽ cao hơn rất nhiều, và mình cần phải chuẩn bị kỹ càng trước khi mà di chuyển đến những vùng này ha. Ngoài cái giấy tờ giấy phép để di chuyển những vùng này thì mình cần phải có thuốc, và Linh đang mua thêm oxygen để phòng trường hợp mà lên những vùng cao mà thiếu oxy thì mình có thể sử dụng ha. Và trước khi lên là Lê La Đát thì Linh đã uống một viên thuốc chống say độ cao ha. Và sau khi mà lên Lê La Đát, nếu như mà mọi người vẫn cảm thấy mệt hoặc là cần phải uống thêm thuốc thì mình sẽ có một cái loại thuốc sau khi mà lên Lê La Đát mình uống và giữ được cái tinh thần cũng như sức khỏe của mình khi di chuyển ở đây. Và một bình oxygen thì 700 ruby là 201.000 nè mọi người. Hey, mấy cái cây ở đây lạ lắc luôn, cao chót vót mà túm lại giữa cái trời đông khắc nghiệt thế này. Đến hè đến thu mới ra lá đấy mọi người. Hay ha, đến cái cây cũng phải tự thích nghi, còn Linh thì chưa thích nghi được. Sorry mọi người, giọng Linh khàn đặc luôn. Trước khi đến đây thì Linh đã bị đau 2 ngày liền ở Harris World, nhưng gồng để di chuyển tiếp, và may thay là khi đến Lết thì đã dần khỏe hẳn nhưng vẫn còn dư âm. Cộng thêm cái lạnh thấu tế bào này nữa. Linh chỉ định ở Lê 2 ngày, nhưng vì cái thời tiết quá lạnh cũng như cái cung đường mà Linh đã lên kế hoạch đã bị đóng băng, không có đi được bằng xe máy, nên Linh phải tính một cung đường khác. Và để ra khỏi Lê thì mình phải xin giấy phép khoảng 700 tệ, 200.000 tiền Việt. Mình sẽ đi quanh các trung tâm du lịch ở cái khu Lê Market để có thể hỏi cũng như họ hướng dẫn để mình làm giấy phép. Bây giờ đã là 6 giờ tối ở Ấn Độ nhưng trời vẫn xanh và nắng vẫn trong vắt này mọi người. Ở Lê có rất nhiều nơi để đi, các bảo tháp, các tu viện và rất nhiều những cái điểm tuyệt diệu khác. Nhưng vì lý do sức khỏe cũng như thời tiết cho nên là Linh nghỉ dưỡng ở Lê La Đát 3 ngày. Sau đó mình sẽ di chuyển đến một nơi rất đặc biệt nha. Cùng đón chờ phần tiếp theo của Linh ha mọi người.